Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn là 10 năm cái phím tắt ở trong máy tính rất là hay và rất là hữu dụng, và có nhiều bạn sẽ không biết những cái phím này. Đấy. Thì chúng ta sẽ học những cái phím mà chúng ta thường sử dụng ở trong máy tính nhưng mà lại rất ít người biết. Đó. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn từng cái phím tắt một. Các bạn cùng theo dõi nhé. Cái phím tắt đầu tiên mình muốn giới thiệu với các bạn đó là cái phím tắt để tạo một cái màn hình ảo ở trong máy tính. Tạo một cái màn hình ảo ở trong máy tính. Thế thì để tạo được cái màn hình ảo trong máy tính, ví dụ bạn đang làm việc ở một cái màn hình nào đó, nhưng bây giờ bạn muốn là bạn sẽ quay trở lại cái màn hình chính để bạn mở một cái ứng dụng nào đó hoặc một cái file nào đó. Đấy. Thế thì bình thường là chúng ta sẽ phải thu cái giao diện lại như thế này, đúng không ạ? Chúng ta thu lại giao diện như vậy. Thì thay vì chúng ta làm như thì chúng ta sẽ tạo một cái màn hình ảo bằng cái phím tắt là Windows Ctrl D. Ở trong MacBook thì sẽ là cái phím Ctrl cộng up, đúng không ạ? Đấy. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn ở trong Windows, còn nếu mà bạn nào dùng MacBook thì các bạn có thể tham khảo ở bên này các bạn nhé. Rồi. Thế thì để tạo màn hình ảo thì chúng ta nhấn phím Windows Ctrl D như sau. Các bạn xem nhé. Windows này, Ctrl D. Đó. Thì các bạn thấy là mình đã quay lại được cái màn hình máy tính, màn hình desktop rồi, đúng không ạ? Đấy. Thì lúc này chúng ta có thể thao tác cái gì đó ở trên cái màn hình máy tính này. Đấy. Giả sử như mình mở một cái thư mục này ra. Đó. Giả sử như vậy, mình mở cái thư mục này ra và chúng ta có thể làm việc tiếp mà nó không ảnh hưởng gì đến cái giao diện trước kia. Đó. Đây nó là một cái màn hình ảo chứ không phải là màn hình thật, nhưng mà nó cho phép chúng ta thao tác giống như màn hình thật các bạn nhé. Đó. Đây là cái thủ thuật đầu tiên, cái phím tắt đầu tiên. Vậy thì giả sử chúng ta mở một cái file này ra. Đó, lúc này chúng ta mở một cái file mới ra và chúng ta có thể làm việc ở trên một cái file mới và ở trên một cái màn hình ảo như thế này. Đấy. Rồi. Thế thì nhá, bây giờ chúng ta sẽ làm thế nào để chúng ta có thể là quay trở lại cái màn hình trước đó? Thì chúng ta sẽ sử dụng cái phím Windows Ctrl và cộng với cái mũi tên di chuyển sang trái sang phải các bạn nhé. Windows Ctrl sang bên trái, sang bên phải. Đó. Các bạn thấy không? Đó. Các bạn nhấn phím Windows Ctrl giữ đó vào phím di chuyển bên trái và bên phải. Đó. Đó, các bạn thấy không? Chúng ta di chuyển bằng cái phím Windows và cái phím di chuyển sang bên trái và sang phải là khi mà chúng ta có sử dụng cái màn hình ảo. Do mình mở cái file Excel này rồi cho nên các bạn sẽ không thấy được cái file trước đó. Mình sẽ thu nhỏ cái file này lại. Mình thu nhỏ cái file này lại thì các bạn sẽ thấy đây là cái giao diện trước đó, đúng không ạ? Đấy, Windows Ctrl mũi tên sang trái hoặc sang phải. Đây là chúng ta di chuyển sang màn hình ảo này. Chúng ta Ctrl Windows sang bên trái thì là cái trở về cái giao diện mà chúng ta đang làm việc, đúng không ạ? Rồi. Thế thì bây giờ làm thế nào để chúng ta tắt cái màn hình ảo đó đi? Đó. Đây, cái file này mình thu nhỏ xuống. Làm thế nào? Đây là cái thủ thuật thứ hai, là mình di chuyển giữa các cái màn hình ảo của máy tính. Đó. Chúng ta dùng phím Windows cộng với phím Ctrl và kết hợp mũi tên sang trái sang phải để chúng ta di chuyển cái màn hình của chúng ta. Windows Ctrl trái phải các bạn nhé. Đấy, bên trái hoặc bên phải.
để di chuyển giữa các màn hình chính và màn hình ảo. Đấy, các bạn thấy đúng không ạ? Đó. Rồi tiếp, thế thì bây giờ chúng ta muốn đóng cái màn hình ảo đó thì chúng ta làm như thế nào? Như các bạn biết là chúng ta vẫn có cái màn hình ảo đây đúng không ạ? Màn hình ảo này đúng không ạ? Thế bây giờ chúng ta đóng nó thì chúng ta làm như thế nào? Chúng ta sẽ dùng phím Windows Control cộng với F4. Đấy, Windows Control cộng với F4. Đó, là chúng ta đã đóng được cái màn hình ảo đó rồi. Đó. Bây giờ chúng ta Windows Control và chúng ta di chuyển thì các bạn sẽ không thấy có cái màn hình ảo nữa, đúng không ạ? Đó. Đấy là cái phím tắt tạo cái màn hình ảo. Và thứ hai là cách chuyển đổi giữa các cái màn hình thật và màn hình ảo, đúng không ạ? Đó. Tiếp theo là đóng màn hình ảo, đúng không ạ? Chúng ta dùng phím Windows cộng với Control cộng F4, đúng không ạ? Nếu trường hợp mà bạn nào dùng Mac thì các bạn có thể tham khảo bên này, đúng không ạ? Rồi tiếp theo, để mà giả sử như bạn đang làm việc với rất nhiều cửa sổ, bạn làm việc với rất nhiều cửa sổ, nhưng mà bây giờ bạn muốn quay trở lại một cái màn hình chính nào đó, màn hình chính. Đấy, giả sử như này, chúng ta đang làm việc với rất nhiều cái cửa sổ như thế này. Đấy. Bây giờ mà chúng ta muốn quay trở lại màn hình chính nhanh thì chúng ta làm như thế nào? Thường mọi người sẽ thu nhỏ từng cửa sổ một, đúng không ạ? Thu nhỏ từng cửa sổ một. Như vậy thì sẽ rất là lâu, đúng không ạ? Thế thì chúng ta có cái cách nhanh hơn để chúng ta thu nhỏ lại toàn bộ những cái màn hình, những cái gọi là cái cửa sổ hoặc những file mà chúng ta đang mở, thì chúng ta sẽ dùng cái phím tắt là Windows và M các bạn nhé. Windows M. Đấy, như vậy là chúng ta đã thu toàn bộ những cái giao diện, những cái cửa sổ hoặc những cái file mà chúng ta đang mở xuống cái thanh tách bar một cách nhanh chóng, đúng không? Đó là cái phím tắt mà quay trở lại màn hình chính, là chúng ta sẽ sử dụng cái phím Windows M. Rồi tiếp theo, nếu trường hợp mà chúng ta muốn xem các cái màn hình mà chúng ta đang làm việc, thì chúng ta sẽ sử dụng phím Windows và dấu phẩy. Windows và dấu phẩy các bạn nhé. Windows và dấu phẩy. Đó. Giả sử như chúng ta đang mở một cái file này nữa, đúng không ạ? Đó. Hoặc chúng ta mở một cái cửa sổ Explorer ra, ví dụ như vậy, chúng ta sẽ sử dụng phím Windows và dấu phẩy như thế này thì nó sẽ trở lại cái màn hình desktop cho chúng ta. Đó, đúng không ạ? Thì chúng ta chỉ xem, đó, Windows và dấu phẩy các bạn nhé, chúng ta có thể xem. Đó. Hoặc là giả sử như chúng ta đang xem ở cái phần này, đúng không? Chúng ta muốn quay trở lại để xem màn hình thì chúng ta nhấn Windows và dấu phẩy thì quay trở lại màn hình desktop rất là nhanh chóng, đúng không ạ? Mà chúng ta không phải đóng cái file đó, thu cái file đó lại. Đó, Windows và dấu phẩy các bạn nhé. Rồi, tiếp theo là cái phím số 6. Phím tắt số 6 là mở một cái ứng dụng từ thanh tác vụ, thì chúng ta sẽ sử dụng cái phím Windows cộng với phím từ số 1 cho đến số 9. Đấy, thì cái này nó sẽ tùy theo phiên bản của máy tính, nó sẽ khác nhau một chút, nhưng mà chúng ta có thể là sử dụng phím Windows cộng số 1 đến số 9 tùy chúng ta các bạn nhé. Thì các bạn hãy thử trên máy của mình, để ví dụ mình nhấn phím Windows và số 1, Windows và số 1 thì các bạn sẽ thấy là lập tức nó sẽ hiện lên một cái gọi là cái trình để cho chúng ta chụp ảnh của máy tính. Đấy, và tương tự như thế cho những cái phím khác, các bạn cứ nhấn phím Windows số 1 hoặc Windows số 2, Windows số 3 đến số 9 luôn để các bạn trải nghiệm các bạn nhé. Cái này nó mỗi phiên bản máy tính nó sẽ khác nhau một chút đấy. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ chia đôi màn hình máy tính. Đấy, đôi khi chúng ta muốn so sánh giữa cái dữ liệu của file này với file kia, mà đôi khi chúng ta không muốn dùng công thức, hoặc là đôi khi cũng không phải lúc nào chúng ta cũng dùng công thức, chỉ có trong Excel thôi, đúng không ạ? Còn nếu những cái tài liệu khác chúng ta sẽ không dùng công thức được, cho nên là nhưng mà chúng ta vẫn muốn so sánh
hai cái dữ liệu nào đó, ví dụ như vậy, thì chúng ta sẽ sử dụng cái phím chia màn hình là bằng cách là phím Windows cộng với mũi tên trái và mũi tên phải. Giả sử bây giờ mình muốn thu nhỏ cái file mình đang cho các bạn xem đây nó nhỏ sang bên trái, thì mình sẽ nhấn phím Windows và mũi tên sang bên trái, thì lập tức là cái file này nó đã chia nhỏ một nửa rồi. Còn phần bên phải này thì các bạn thấy là những cái phần mà mình đang mở, đúng không ạ, chúng ta đang làm việc, thì chúng ta sẽ chọn một cái file nào đó, chọn một cái cửa sổ màn hình nào đó, thì cái màn hình đó nó sẽ được chia lại một phần ở bên này, đúng không ạ? Đó, thì các bạn có thể là sử dụng phím Windows sang phải và sang trái, thì các bạn sẽ trải nghiệm nó để chia màn hình của máy tính. Windows sang phải, sang trái thì sẽ mở ra, đúng không ạ? Rồi sang phải này, đó, sang trái, đấy, sang phải, sang trái, sang trái, sang phải, đúng không ạ? Rồi tương tự như vậy, bạn đang mở cái file nào đó, thì các bạn muốn thu nhỏ lại thì Windows sang trái, đó, rồi các bạn Windows sang phải, thì lập tức là chúng ta có thể chia đôi được cái màn hình máy tính của chúng ta để chúng ta có thể so sánh hai bên. Đó, nếu giả sử chúng ta đang mở hai file mà chúng ta cần phải so sánh dữ liệu ở trong hai cái file này mà không phải là file Excel, thì chúng ta vẫn có thể là so sánh, chúng ta quan sát hai bên được một cách rất là dễ dàng, đúng không? Rồi, đấy là cái phím Windows cộng với phím mũi tên di chuyển. Rồi tiếp theo bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái phím là chuyển đổi các cái ứng dụng. Để chuyển đổi các cái ứng dụng ở trong máy tính, hay nói cách khác là chuyển đổi các cái giao diện này, đấy, thì chúng ta có nhiều cách. Đấy, các bạn nhé, nhiều cách. Thì cách thứ nhất là các bạn nhấn phím Ctrl Alt và Tab, Ctrl Alt cộng với Tab, thì các bạn sẽ trải nghiệm nhé. Ctrl này, Alt này và phím Tab. Đó, thì các bạn sẽ thấy được là lập tức là chúng ta biết được là toàn bộ những cái giao diện mà chúng ta đang làm việc ở trên máy tính của chúng ta. Đấy, sau đó chúng ta có thể sử dụng cái mũi tên sang trái sang phải như thế này để chúng ta lựa chọn cái giao diện mà chúng ta đang làm việc. Các bạn hình dung không? Đó, sau đó chúng ta Enter. Đó, thì cái giao diện nó sẽ mở lên. Rồi, đấy là thứ nhất. Thứ hai là chúng ta có thể sử dụng phím Windows Tab, Windows và Tab. Đó, thì chúng ta cũng sẽ mở được những cái giao diện mà chúng ta đang làm việc ở trên máy tính, và các bạn cũng có thể dùng cái mũi tên sang trái sang phải để chúng ta có thể lựa chọn những cái ứng dụng của chúng ta. Đó, các bạn nhé, Enter. Đó, đấy là cách thứ hai. Cách thứ ba là chúng ta sẽ sử dụng là phím Alt cộng Tab. Đấy, Alt các bạn nhé, Alt cộng Tab. Đó, thì các bạn cũng sẽ thấy được là chúng ta có thể là xem được tất cả những cái giao diện màn hình mà chúng ta có thể đang mở, các bạn nhé. Đó, đấy, như vậy Alt cộng Tab, đúng không ạ? Rồi, đấy là cái phím tắt thứ 8. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ có một cái phím tắt khá là hay. Phím này giả sử như là bạn đang làm việc một cái file nào đó hoặc một cái dữ liệu nào đó, đột nhiên máy tính nó có một cái sự cố nào đó mà bạn không thể thao tác được, bởi vì đơn giản nó đơ, hoặc là cái file nó bị lỗi, hoặc là nó bị như thế nào đấy. Nói chung là nó bị lỗi, bị đơ và chúng ta không thể thao tác được ở trên máy tính trong trường hợp đó. Thì thông thường là chúng ta để xử lý những tình huống đơ máy hoặc là bị làm sao đó, thì thường là chúng ta phải khởi động lại máy tính, thì sau đó chúng ta mới dùng lại bình thường được. Nhưng mà khởi động lại máy tính như vậy ấy, đồng nghĩa với việc là toàn bộ những dữ liệu, những cái file của chúng ta đang làm việc đó chưa lưu, có thể sẽ bị mất hết, đúng không? Có thể sẽ bị mất hết. Vậy thì để mà khắc phục cái nhược điểm như vậy ấy, thì chúng ta có thể sử dụng cái phím tắt là Ctrl Shift ESC. Đó, thì để các bạn sẽ xem nó ra cái gì nhé. Nó sẽ ra một cái cửa sổ để quản lý những cái công việc mà chúng ta đang làm ở trên máy tính. Thì các bạn sẽ nhấn phím Ctrl Shift ESC, Ctrl Shift ESC trên bàn phím. Rồi, thì các bạn sẽ thấy là nó xuất hiện một cái hộp thoại
Task Manager, tức là quản lý tất cả những cái công việc ở trên máy tính của chúng ta. Đấy. Sau đó nếu trường hợp ví dụ chúng ta đang làm việc với một cái ứng dụng nào đó hoặc một cái file nào đó mà có vấn đề, tức là chúng ta không thể nào mà thao tác được bởi vì cái file đó nó bị lỗi hoặc là một cái ứng dụng đó nó bị lỗi. Đấy, thì chúng ta đơn giản là chúng ta sẽ đóng tắt cái ứng dụng đó đi bằng cách các bạn, ví dụ cái file, giả sử một cái ứng dụng nào đó, giả sử mà cái ứng dụng này đi, mình chuột phải vào nó và các bạn chỉ việc là End Task thôi, bấm End Task, tức là để kết thúc cái công việc đấy là chúng ta sẽ loại bỏ được cái lỗi mà chúng ta đang không thao tác được ở trên cái ứng dụng đó hoặc cái file đó hoặc cái công việc đó, và nó giữ nguyên lại cho những cái công việc khác cho chúng ta. Còn nếu giả sử chúng ta không biết cách như vậy, chúng ta mà khởi động lại máy thì máy sẽ chạy lại bình thường. Tuy nhiên đồng nghĩa với cái việc là những cái gì mà chúng ta đang làm sẽ bị mất, bởi vì chúng ta chưa lưu được, đúng không ạ? Đó, thì rất là hay, đúng không ạ? Đấy. Nếu trường hợp bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì nhớ đăng ký kênh nhé, để cập nhật những cái video mình chia sẻ ở trên đây các bạn nhé. Và đừng quên bấm like và bấm vào cái chuông thông báo để mỗi khi mình ra một cái video mới thì các bạn có thể là xem được cái video đó và không bị bỏ lỡ một cái thông tin nào các bạn nhé. Rồi, tiếp theo là chúng ta sang cái phím tắt số 10. Nếu trường hợp mà chúng ta dùng chuột thì ok rồi, đúng không ạ? Chúng ta có thể mở được cái cửa sổ Windows Explorer ra. Nhưng mà chúng ta không dùng chuột thì chúng ta làm thế nào? Chúng ta có một cách khác là chúng ta sẽ sử dụng cái phím Windows E. Windows E các bạn nhé. Windows E này, Windows E như thế này. Rồi, thì lập tức là chúng ta sẽ mở được cái cửa sổ là Windows Explorer ra. Và chúng ta có thể là làm việc ở trong cái giao diện này bất kể một cái công việc nào mà các bạn muốn. Đấy, thì đây là cái phím tắt để có thể mở nhanh cái cửa sổ giao diện là Windows Explorer trong máy tính các bạn nhé. Đó. Rồi, tiếp theo là gì? Bây giờ giả sử chúng ta làm một cái gì đó mà chúng ta thấy nó hơi bị nhỏ, bây giờ chúng ta muốn nó to lên một chút. Giả sử các bạn xem những cái hợp đồng nó có những cái dòng chữ người ta để rất là nhỏ ở phía dưới, để mục đích là để cho người khác không để ý đến, ví dụ như thế, để mọi người khác sẽ bỏ qua nó. Vậy thì chúng ta sẽ phóng to cái phần đó ra bằng cách sử dụng cái chức năng là kính lúp ở trong máy tính. Vậy thì để sử dụng cái kính lúp ở trong máy tính thì chúng ta có một cái phím tắt nào? Thì chúng ta sẽ sử dụng cái phím Windows cộng với dấu cộng hoặc là dấu trừ các bạn nhé. Ví dụ bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái phím Windows cộng dấu cộng để chúng ta mở cái kính lúp lên, đồng nghĩa với cái việc cái file này các bạn sẽ nhìn thấy rất là to lên các bạn nhé, và các bạn có thể tăng giảm kích thước của nó được. Chúng ta sử dụng Windows và dấu cộng như thế này. Đó, các bạn thấy chưa? Rất là to luôn, đúng không ạ? Và các bạn có thể là tăng hoặc giảm kích thước của nó luôn các bạn nhé. Windows và dấu trừ là chúng ta sẽ giảm kích thước đi. Và các bạn có thể thấy là có một cái thanh công cụ để quản lý cái việc này, và lúc này các bạn có thể là tăng hoặc là các bạn có thể giảm, và các bạn có thể di chuyển đến cái nơi nào đó và các bạn sẽ thấy được cái dữ liệu rất là to, rất là dễ nhìn, đúng không ạ? Đó. Và các bạn sẽ trở lại bằng phím Windows và dấu trừ, Windows và dấu trừ như thế này. Đó. Thì lại trở lại như ban đầu. Hay đúng không ạ? Đó. Và có thể là rất nhiều bạn không biết những cái ứng dụng, những cái phím tắt này. Rồi, đó là cái phím 11, đúng không? Cái phím tắt số 11. Rồi tiếp theo bây giờ nhá, làm thế nào để mà chụp cái màn hình máy tính nhanh? Giả sử ai đó đang gửi cho bạn một cái thông tin gì đó mà nó rất là quan trọng. Bây giờ chúng ta cần phải lưu lại cái khoảnh khắc đó ngay lập tức. Hoặc đơn giản là bạn nhìn thấy một cái tình huống nào đó mà các bạn thấy nó rất là hay, thì các bạn làm thế nào để mà lưu được cái tình huống đó lại trong máy tính của mình đó, để không bỏ lỡ một giây phút nào, ví dụ như vậy.
thì chúng ta sẽ sử dụng một cái phím tắt chụp màn hình máy tính nhanh bằng cái phím là Windows cộng với phím Green Screen trên bàn phím của các bạn. Đấy, phím này các bạn nhé. Thì chúng ta sau khi chúng ta chụp màn hình thì cái tấm ảnh này sẽ được mặc định lưu ở trong cái thư mục ảnh trong máy tính của các bạn nhé. Ví dụ giả sử bây giờ mình chụp cái màn hình này thì các bạn xem nhé. Windows phím Green Screen. Rồi, như các bạn thấy bây giờ là mình đã lưu được cái ảnh đó rồi, rất là nhanh luôn, đúng không? Các bạn xem nhé. Bây giờ mình sẽ mở ra, mình chọn là cửa sổ Windows Explorer nhé các bạn nhé. Rồi, trong thư mục ảnh đây các bạn sẽ thấy là cái tấm ảnh mình vừa chụp đây, screenshot các bạn nhé. Đây các bạn thấy này, đây các bạn nhé. Đó là chính là cái tấm ảnh mà mình vừa giờ mình chụp ở trên màn hình, đúng không ạ? Các bạn có thể thử, đúng không ạ? Đó. Hoặc đơn giản là bạn, ví dụ bạn đang ở một cái giao diện nào đó và bạn thấy cần phải chụp cái ảnh đó lại nhanh chóng. Đó thì các bạn đơn giản là nhấn phím Windows và phím Green Screen. Đó, Windows phím Green Screen như thế này thì lập tức cái tấm ảnh đó được lưu vào trong cái thư mục ảnh máy tính của chúng ta. Thì các bạn có thể quan sát. Đây các bạn nha. Windows Explorer các bạn nhé. Đây, thư mục ảnh đây. Đây các bạn nhé. Screenshot, các bạn mở cái thư mục này ra thì các bạn sẽ thấy được là cái tấm ảnh mà mình vừa chụp cho các bạn xem đấy. Đây các bạn nhé. Đó, thì đây là cái cách mà chụp màn hình nhanh máy tính các bạn nhé. Đó, rất là hữu dụng. Đôi khi chúng ta muốn giữ lại một cái giây phút, một cái khoảnh khắc, một cái bằng chứng nào đó, đúng không ạ? Thì chúng ta làm như vậy. Thì người khác cũng muốn xóa, muốn thu hồi cũng rất là khó, đúng không ạ? Trong tích tắc thôi là mình có thể chụp được ảnh được rồi, đúng không ạ? Đó. Rồi, ok, đó là cái thủ thuật, đúng không ạ? Phím tắt số 12. Rồi tiếp theo là phím tắt số 13. Phím tắt số 13 là bây giờ chúng ta muốn biết là trong máy tính của chúng ta đang có những thông báo nào. Đấy, thì chúng ta có thể là mở cái trình mà quản lý những thông báo đó lên bằng cái phím tắt là Windows A. Windows A các bạn nhé. Đó, thì mình sẽ dùng cái phím tắt là Windows A, Windows A. Thì các bạn quan sát thấy bên phải này, bên phải của màn hình của chúng ta là những cái thông báo về máy tính của chúng ta. Đó, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta có thể là truy cập nhanh cái trình quản lý thông báo, hay các hay người khác thường nói là cái trung tâm, đấy, trung tâm thông báo, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ sử dụng phím tắt là Windows và A. Rồi, tiếp theo là gì nhỉ? Nếu trường hợp mà các bạn đang thao tác ở đâu đó nhưng mà bây giờ các bạn muốn truy cập vào một cái trình cài đặt của máy tính một cách nhanh chóng, truy cập vào trình cài đặt của máy tính một cách nhanh chóng, thì các bạn có thể sử dụng cái phím tắt là Windows cộng với Y. Windows cộng Y. Đó, các bạn hãy thử nhé. Windows cộng Y. Windows Y. Rồi, rất là nhanh chóng là chúng ta đã truy cập được vào cái phần cài đặt của máy tính. Và tiếp theo là các bạn có thể là cài đặt một cái ứng dụng gì đó, hoặc thiết lập lại máy tính cho mình, hoặc là làm một cái gì đó ở cái phần cài đặt của máy tính của chúng ta. Đó, thì đấy là cái phím tắt rất là nhanh để có thể mở cái trình cài đặt máy tính cho chúng ta nhanh chóng. Rồi cái phím tắt cuối cùng là cái phím tắt để khóa máy tính. Giả sử chúng ta đang làm việc mà chúng ta không muốn tắt máy tính, nhưng mà chúng ta vẫn muốn bảo vệ cái máy tính của mình khi mà chúng ta rời khỏi cái máy tính của chúng ta, thì chúng ta sẽ sử dụng cái phím khóa máy tính nhanh là phím Windows L. Nhưng mà các bạn chú ý là để sử dụng cái ứng dụng này, các bạn cần phải, thứ nhất là cần phải cài đặt máy tính có cái user của chúng ta,
Và thứ hai là bạn phải nhớ được cái mật khẩu, bởi vì khi mà bạn đã khóa máy tính của mình rồi mà bạn không nhớ mật khẩu thì bạn sẽ không thể mở được máy tính của mình, tức là bạn không thể đăng nhập vào máy tính của mình để mà làm việc tiếp được. Cho nên các bạn chú ý khi mà các bạn sử dụng cái phím này, các bạn sẽ phải nhớ cái mật khẩu máy tính của mình các bạn nhé. Ví dụ bây giờ chúng ta sẽ khóa cái máy tính của chúng ta thì chúng ta sử dụng phím Windows và L. Windows và L như thế này. Đó, thì lập tức là cái máy tính của chúng ta đã trở lại cái màn hình như thế này, và nếu trường hợp ai đó kích chuột vào đây thì các bạn cũng sẽ thấy không thể nào mà có thể truy cập được nếu không có mật khẩu. Đấy, thì mình sẽ nhập mật khẩu của mình và chúng ta có thể là truy cập vào bình thường, đúng không ạ? Thì đây là mình đã giới thiệu cho các bạn là 10 năm cái phím tắt vô cùng tuyệt vời, đúng không ạ? Thực chất là hơn 10 năm cái phím tắt, nhưng mình chia thành 10 năm cái chủ đề thôi. Thì các bạn có thể là xem và các bạn có thể thực hành theo. Mình thấy nó rất là hữu dụng trong thực tế đấy các bạn nhé. Đó. Nếu bạn nào còn chưa đăng ký kênh thì nhớ đăng ký kênh để cập nhật những cái video mình chia sẻ trên đây, và đừng quên bấm like và có thể là chia sẻ cho bạn bè mình biết những cái phím tắt hữu dụng như thế này các bạn nhé. Mình là Mr. Cảnh Excel, mình chuyên đào tạo tin học cho người đi làm, đặc biệt là đào tạo chuyên sâu về Excel các bạn nhé. Đó. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo.